Để chuẩn bị làm con robot running part 2, ta chuẩn bị một quả pin 9V, một động cơ giảm tốc, que kem, dây nối nguồn pin, công tắc, dây nối công tắc và nắp chai nằm bánh xe, và một cái màu ống nhựa có đường kính là 6 cm, các bạn cắt làm hai. Chúng ta làm tay quay, ta cần hai cái, một cái có độ dài là 2 cm. Ở đây là hai tay quay này thì lúc nãy tôi đã nói rồi, nó 2 cm và hai cái thành giá đỡ của cái chân trước thì các bạn để khoảng 10,5 cm. Các bạn nhớ khi tí nữa đấu động cơ thì con robot phải đấu để cái động cơ nó sẽ đấu nguồn điện này, con robot sẽ chuyển động như này để nó quay, động cơ quay theo chiều này, sẽ trồm lên người trước này. Chúng ta khoan nắp chai bánh đường trước cho con robot. Chúng ta dùng đoạn ống hút để là nòng đen này. Chúng ta lấy cái chiều dài cái nòng đen này bằng độ sâu nắp chai. Để cái bánh trước nó không tuột ra, các bạn cần là cái nòng đen này. Đây tôi sẽ dùng để tương đến cái phần hãm này, cắt làm hai màu. Chiều quay động cơ các bạn để như này. Nếu mà các bạn lỡ đấu quay ngược thì các bạn chỉ cần đảo hai cái đầu này với nhau, đảo hai đầu dây này sang bên này và dây đỏ lại xuống dưới. Như này, quay như này, đúng không này? Đó.